Nếu phải chọn ra một vị vua không ngai trên các chiến trường khốc liệt nhất hành tinh, đó chắc chắn phải là PKM, là người anh em cùng dòng máu với huyền thoại AK-47. Khẩu súng máy này đã đi qua mọi nẻo đường từ dãy núi tuyết Afghanistan đến sa mạc rát bỏng ở Trung Đông và vẫn đang nhả đạn không ngừng nghỉ tại Nga và Ukraine. Chính thức xuất xưởng vào năm 1969, PKM là hiện thân của triết lý thiết kế Liên Xô, đơn giản đến mức cực đoan nhưng tin cậy đến mức tuyệt đối. Dù là bùn lầy, cát bụi hay băng giá, PKM vẫn lầm lũi nhả đạn với tốc độ 650 phát mỗi phút, xóa sổ mọi mục tiêu trong tầm 1 cây số bằng cỡ đạn 7 ly 6 hai đầy uy lực. Điểm khiến cả thế giới phải ngả mũ chính là trọng lượng siêu nhẹ, chỉ 7 kg rưỡi, cho phép một xạ thủ duy nhất có thể cơ động và áp đảo hỏa lực như một phân đội thực thụ. Với khả năng biến hóa linh hoạt từ súng máy hạng nhẹ trên hai chân chống đến hỏa lực tầm xa trên giá ba cẳng, PKM không chỉ là vũ khí mà là một tượng đài thép bất tử, một khẩu súng máy sinh ra để chiến đấu và chưa bao giờ biết đến khái niệm dừng lại.